Phùng Thiệu Phong bật khóc khi gặp Triệu Lệ Dĩnh tại một sự kiện. Đêm hôm đó, bầu không khí tại một sự kiện lớn của giới giải trí Hoa ngữ bỗng trở nên đặc biệt hơn bao giờ hết. Ánh đèn rực rỡ, tiếng máy ảnh vang lên không ngừng, hàng trăm nghệ sĩ đình đám cùng hội tụ. Thế nhưng, tất cả dường như mờ nhạt đi khi Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, cặp đôi từng được coi là tiên đồng ngọc nữ của làng giải trí, tình cờ chạm mặt. Khoảnh khắc ấy diễn ra nhanh, nhưng lại khiến người ta nhớ mãi. Triệu Lệ Dĩnh bước ra từ cánh gà, khoác trên mình bộ váy trắng thanh khiết, gương mặt rạng rỡ nhưng không giấu được sự điềm tĩnh thường thấy. Còn Phùng Thiệu Phong, trong bộ vest đen lịch lãm, vốn giữ vẻ ngoài chín chắn, nhưng khi nhìn thấy cô, đôi mắt anh lập tức lay động. Điều bất ngờ là, ngay giữa nơi đông người, ánh mắt của anh bỗng nhòe đi. Phùng Thiệu Phong không kìm được cảm xúc và đã bật khóc. Trong làng giải trí, hình ảnh nghệ sĩ rơi lệ không hiếm, nhưng với một người đàn ông vốn được cho là kiệm lời và kín đáo như Phùng Thiệu Phong thì đó lại là khoảnh khắc gây chấn động. Giọt nước mắt của anh không chỉ đơn thuần vì sự xúc động khi gặp lại vợ cũ, nó còn là sự dồn nén của bao năm tháng, nỗi tiếc nuối, sự ân hận, những ký ức từng ngọt ngào nhưng giờ đã hóa thành quá khứ. Khán giả có mặt ngày hôm đó chứng kiến cảnh tượng ấy đều lặng người. Họ không biết anh đang khóc vì hạnh phúc khi được nhìn thấy cô, hay vì nỗi đau khi nhận ra khoảng cách giữa hai người đã trở thành sự thật không thể xóa nhòa. Triệu Lệ Dĩnh vẫn giữ được sự bình tĩnh vốn có, cô khẽ mỉm cười, gật đầu chào, như một cách thể hiện sự tôn trọng, vừa đúng mực vừa đủ để công chúng không có cớ bàn tán thêm. Dẫu vậy, người tinh ý vẫn nhận ra trong ánh mắt cô có chút dao động. Có lẽ, trái tim cô cũng rung lên một nhịp khi thấy người đàn ông từng là chồng mình rơi nước mắt, nhưng là một nghệ sĩ đã quen với sóng gió. Triệu Lệ Dĩnh hiểu rõ rằng nếu để lộ cảm xúc quá nhiều, truyền thông sẽ khai thác không ngừng và điều đó có thể ảnh hưởng đến cả hai. Chỉ ít giờ sau, khoảnh khắc Phùng Thiệu Phong bật khóc đã phủ kín mạng xã hội. Hashtag Phùng Thiệu Phong bật khóc khi gặp Triệu Lệ Dĩnh nhanh chóng leo lên top 1 tìm kiếm. Cư dân mạng chia thành nhiều luồng ý kiến, có người xúc động, anh ấy vẫn còn yêu, ánh mắt ấy không thể giấu được. Có người hoài nghi, đây có thể chỉ là chiêu trò truyền thông để gây chú ý. Có người thì thẳng thắn, dù sao họ cũng từng là vợ chồng, giọt nước mắt ấy chắc chắn không giả được. Điều thú vị là, đa số khán giả vẫn chọn tin rằng, giọt nước mắt ấy đến từ tình cảm thật. Bởi chỉ có tình yêu từng sâu nặng mới khiến một người đàn ông bật khóc giữa chốn đông người như vậy. Khoảnh khắc ấy như mở ra một cánh cửa, đưa người ta quay ngược thời gian về những năm tháng họ còn bên nhau. Người ta nhớ đến những ngày đầu cả hai công khai hẹn hò, từng bị hoài nghi là hôn nhân hợp đồng, nhưng rồi tình cảm ngọt ngào mà họ dành cho nhau đã khiến mọi lời đồn tan biến. Người ta nhớ đến đám cưới giản dị nhưng ấm áp, nhớ đến hình ảnh Triệu Lệ Dĩnh bế con trai trong bệnh viện với ánh mắt hạnh phúc, bên cạnh là Phùng Thiệu Phong ân cần chăm sóc. Tất cả những ký ức ấy, giờ đây, chỉ còn đọng lại trong một giọt nước mắt rơi xuống nơi ánh đèn rực rỡ. Không ít người cho rằng, giọt nước mắt của Phùng Thiệu Phong là một tín hiệu. Nó không phải là lời nói, nhưng lại mạnh mẽ hơn mọi tuyên bố. Nó cho thấy rằng, dù chia tay đã lâu, nhưng trong sâu thẳm trái tim anh, Triệu Lệ Dĩnh vẫn là người đặc biệt. Đối với khán giả, khoảnh khắc này như một tia sáng nhỏ thắp lên niềm hy vọng rằng có lẽ một ngày nào đó, họ sẽ tìm lại được nhau. Bởi lẽ, tình yêu đích thực không dễ dàng biến mất, nó chỉ tạm thời ngủ quên và có thể thức giấc khi duyên phận gọi tên. Cuộc gặp gỡ tại sự kiện hôm ấy sẽ được nhắc lại trong nhiều năm sau như một dấu ấn đặc biệt trong câu chuyện tình đầy sóng gió của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Giọt nước mắt của anh có thể là minh chứng cho tình yêu chưa tát, cũng có thể chỉ là sự nuối tiếc muộn màng, nhưng dù thế nào, nó cũng đủ để khiến trái tim của hàng triệu khán giả thổn thức. Và biết đâu, chính khoảnh khắc ấy lại là bước ngoặt mở ra một chương mới không chỉ trong cuộc đời của họ mà còn trong câu chuyện đẹp đẽ mà công chúng vẫn hằng dõi theo. Sau khi lau giọt nước mắt bằng một động tác thật khẽ, Phùng Thiệu Phong cố gắng giữ bình tĩnh. Anh mỉm cười gượng gạo, cúi đầu chào khán giả, như muốn che đi sự xúc động. Nhưng mọi ống kính đều đã kịp bắt trọn giây phút ấy. Triệu Lệ Dĩnh, với sự khéo léo tường thấy, không tiến lại quá gần, cũng không tạo thêm bất kỳ hành động nào khiến tình huống trở nên nhạy cảm. Cô chỉ đứng lặng trong vài giây, ánh mắt hơi cúi xuống, như thể đang suy nghĩ về điều gì đó mà chính cô cũng khó nói thành lời. Giữa những tiếng vỗ tay, âm nhạc và tiếng gọi tên của người dẫn chương trình, hai con người từng chung bước trong hôn nhân lại đứng ở hai đầu sân khấu. Một khoảng cách không xa, nhưng cũng không gần, vừa đủ để khơi gợi trong lòng khán giả bao cảm xúc lẫn lộn. Ngày hôm sau, hàng loạt tờ báo lớn đồng loạt đưa tin Phùng Thiệu Phong bật khóc, Triệu Lệ Dĩnh giữ bình tĩnh, thái độ trái ngược nhưng đều gây xúc động. Giọt nước mắt của Phùng Thiệu Phong, nỗi nuối tiếc hay dấu hiệu của một khởi đầu mới? Khán giả mong chờ, liệu đây có phải là bước ngoặt đưa họ xích lại gần nhau? Bình luận của cư dân mạng cũng chia thành hai luồng rõ rệt. Một số người tin rằng anh vẫn còn yêu, và việc bật khóc là minh chứng.
Một số khác thì cho rằng có lẽ chỉ là sự mệt mỏi, áp lực, cộng hưởng với nỗi nhớ con trai nên anh không kìm được cảm xúc. Nhưng dù là lý do nào đi nữa, sự kiện ấy đã khiến cái tên Triệu Lệ Dĩnh Phùng Thiệu Phong một lần nữa đứng ở tâm điểm bàn tán. Người thân cận với Phùng Thiệu Phong tiết lộ rằng sau đêm đó anh đã lặng lẽ ngồi trong xe khá lâu trước khi trở về khách sạn. Anh không nói gì nhiều, chỉ nhìn ra cửa kính, đôi mắt đỏ hoe. Có lẽ trong giây phút đối diện với vợ cũ, ký ức ngày xưa ùa về, những buổi hẹn hò giản dị, những lần cùng nhau đi du lịch, hay khoảnh khắc anh nắm tay cô trong ngày cưới, và cả giây phút họ quyết định ký vào đơn ly hôn, quyết định mà có lẽ đến giờ anh vẫn còn day dứt. Trái ngược với Phùng Thiệu Phong, Triệu Lệ Dĩnh bước ra khỏi sự kiện với dáng vẻ bình thản. Cô nhanh chóng lên xe và rời đi, không trả lời bất kỳ câu hỏi nào từ phóng viên. Nhưng không ai biết, trong lòng cô lúc ấy có thật sự bình thản như vẻ ngoài. Có thể cô đã tự nhủ với bản thân rằng mình phải mạnh mẽ, dù thế nào cũng không được để cảm xúc chi phối. Nhưng sâu trong trái tim, hình ảnh người đàn ông bật khóc kia chắc chắn đã để lại một dư chấn khó quên. Sự kiện này chẳng khác nào một tia sáng le lói thắp lên trong lòng khán giả. Họ để lại vô số bình luận trên mạng xã hội: nếu còn yêu, hãy cho nhau thêm một cơ hội vì con trai, mong hai người có thể ngồi lại cùng nhau. Giọt nước mắt của anh ấy đã nói thay tất cả. Nhìn lại sự nghiệp diễn xuất của mình, từ mối tình trên màn ảnh với Dương Mịch trong Hoàng Cung đến bộ phim tình cảm lãng mạn với Triệu Lệ Dĩnh trong Minh Lan Truyện, anh đã hợp tác với hầu hết các nữ diễn viên hàng đầu của thế hệ 85. Nhưng chính vai phụ trong Ánh Dương Không Gian mới thực sự chinh phục khán giả. Tuy thiếu đi vẻ hào nhoáng của một ngôi sao, diễn xuất tinh tế của anh đã tạo nên những bước ngoặt cho cốt truyện. Triết lý diễn xuất không lấn át nhưng vẫn không thể thiếu, hoàn toàn phù hợp với cách anh đối mặt với si căng đan, không viện cớ, không thổi phồng, chỉ để tác phẩm tự lên tiếng. Ngược lại, điểm thấp của Triệu Lệ Dĩnh thực ra lại che giấu những khó khăn trong quá trình chuyển đổi ngành. Uy tín, nữ hoàng rating trước đây của cô đã bị đặt dấu hỏi khi cô vào vai một nhà báo thời Cộng hòa trong bộ phim truyền hình South Garden. Sự cố quên lời bài hát trong một buổi phát sóng trực tiếp càng phơi bày thêm sự khó khăn trong việc sinh tồn trong thời đại dữ liệu. Tuy nhiên, khi tìm hiểu sâu hơn về con đường sự nghiệp của cô, ta thấy đó là một lựa chọn có chủ đích hơn. Việc chuyển đổi từ nữ hoàng phim thần tượng cổ trang sang các chủ đề hiện thực vốn dĩ đòi hỏi phải thử nghiệm và sai sót. Về chuyện tình cảm, những tin đồn về mối quan hệ với đạo diễn Triệu Đức Âm tuy chưa được xác nhận, nhưng phản ánh sự quan tâm thái quá của công chúng đối với đời tư của các nữ diễn viên. Điều đáng chú ý là thành công của Phùng Thiệu Phong và những khó khăn của Triệu Lệ Dĩnh về cơ bản là giao điểm của hai đường thẳng song song. Phùng Thiệu Phong đã vực dậy danh tiếng nhờ sự tích lũy tác phẩm, trong khi Triệu Lệ Dĩnh tìm kiếm một vị thế mới trong bối cảnh chuyển mình. Đằng sau sự khác biệt này là một sự thay đổi tinh tế trong hệ sinh thái giải trí, khi tai tiếng không còn là một thuật ngữ miệt thị và khi các diễn viên bắt đầu định nghĩa bản thân bằng vai diễn thay vì cuộc sống riêng tư. Khán giả cuối cùng sẽ học cách nhìn nhận ranh giới giữa sân khấu và cuộc sống thường nhật một cách lý trí hơn. Giờ đây, khi đứng trên sân khấu Venice, Phùng Thiệu Phong đã chứng minh bằng tràng pháo tay nồng nhiệt kéo dài 15 giây rằng chiến thắng thực sự không phải là so sánh bản thân với vợ cũ, mà là vượt qua chính mình trong quá khứ. Và điểm thấp nhất của Triệu Lệ Dĩnh có lẽ chỉ là khúc dạo đầu cho một sự tái sinh. Trong thời đại mà danh tiếng và tài năng song hành, câu chuyện của họ nhắc nhở chúng ta không có người chiến thắng vĩnh cửu trong ngành giải trí, chỉ có những diễn viên không ngừng tiến bộ. Trong làng giải trí vốn nhiều thị phi, ít có câu chuyện nào khiến khán giả quan tâm lâu dài. Nhưng với Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, tình yêu, hôn nhân và cả sự chia ly của họ vẫn luôn giữ chỗ đứng đặc biệt trong lòng công chúng. Không ai có thể khẳng định sau sự kiện đó, họ sẽ tái hợp hay không. Nhưng rõ ràng, cuộc gặp gỡ đã mở ra thêm nhiều câu hỏi, nhiều hy vọng. Có lẽ, với họ, tình yêu chưa từng mất đi, chỉ là bị thời gian và hoàn cảnh che lấp. Và giọt nước mắt của Phùng Thiệu Phong chính là bằng chứng rằng, một khi cơ hội xuất hiện, có thể cả hai sẽ lại tìm thấy nhau.